mình sẽ bình luận về trận đấu giữa Real và Bayern vào ngày 9 tháng 5. Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa Real và Bayern sẽ diễn ra vào lúc 2 giờ ngày 9 tháng 5 trong khuôn khổ bán kết lượt về Champions League. Tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ giữa cả hai đội tuyển. Đầu tiên, tôi xin phân tích về phong độ của hai đội tuyển. Ngay trước màn giải đấu Bayern, Real đã có một cú hích lớn về mặt tinh thần khi La Liga vượt La Liga sớm 4 vòng. Ở chiều ngược lại, Bayern gây thất vọng với trận thua Stuttgart 1-3 trong mùa giải mà họ đã phải nhường đĩa bạc cho Leverkusen sau nhiều năm thống trị sân chơi số 1 nước Đức. Sau khi chia tay Bayern vào cuối mùa, huấn luyện viên Thomas Tuchel hẳn rất muốn mang về hùm xám một món quà ý nghĩa, đó chính là ngôi vương Champions League. Tuy nhiên, Bayern lại gặp phải một thử thách lớn là một Real đang giữ kỷ lục về số lần tăng quang tại sân chơi danh giá này. Ở trận lượt đi, Bayern đã chơi không tệ, vậy mà họ vẫn không khắc phục nổi Real quá lì lợm. Đây là chứng tỏ rất rõ cho việc đội quân của huấn luyện viên Carlo Ancelotti bản lĩnh tới thế nào. Bản lĩnh của Real được thể hiện trước Man City ở tứ kết, và giờ kèo ngân trắng đang có điều kiện thuận lợi để đưa hùm xám đi vào vết xe đổ của The Citizen. Không chỉ có lợi thế về tâm lý, Real còn được đá trên sân nhà và được chỉ đạo bởi huấn luyện viên Ancelotti, người từng là thuyền trưởng Bayern, nên hiểu rất rõ về đội bóng cũ. Và không những thế, thì đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha còn được gặp lại Bayern đang không có duyên trong những chuyến hành quân xa nhà. Bằng chứng là ở 9 trận sân khách gần đây, Bayern để thua tới 5 mà chỉ giành được 2 chiến thắng, còn lại là hòa. Đó là những thắng lợi chẳng có gì vẻ vang, khi các đối thủ Bayern là Berlin và Darmstadt đều nằm ở khu vực của bảng xếp hạng. So với Union Berlin và Darmstadt, tất nhiên Real ở đẳng cấp cao hơn nhiều. Chính vì thế, Bayern nên chuẩn bị sẵn sàng cho chuyến đi đầy hứa hẹn bão táp tới thủ đô Tây Ban Nha. Và về thông tin lực lượng của hai đội tuyển, do vấn đề sức khỏe thì tiền vệ Tchouaméni của Real không chắc có thể tham dự trận đấu tới. Đây cũng chỉ là tình cảnh mà Eric Dier và De Ligt bên phía Bayern đang vướng phải. Trong khi Buckman và Buya, Coman và Rafael sẽ vắng mặt vì chấn thương. Và vào đêm nay thì Real sẽ dự kiến ra sân với đội hình 4-4-2 gồm thủ thành Nunin, Cavanga, Nacho, Rudiger, Mendy, Valverde, Toni Kroos, Camavinga, Bellingham, Vinicius và Rodrigo. Còn bên đối thủ Bayern sẽ dự kiến ra sân với đội hình 4-2-3-1 gồm thủ thành Neuer, Kimmich, Dier, Kim, Manau, Laimer, Goretzka, Sané, Müller, Musiala và Harry Kane.